Có ai ở đây chỉ cần mới uống vài chén là đầu mặt lảo đảo không? Nếu đúng thì video này chính là cứu tinh của các bác. Rượu bia là bạn thân của buồn vui, công việc và cả những câu chuyện khó quên trên bàn nhậu. Nhưng làm sao để uống rượu bia mà không bị say số, không bị ngộ độc và quan trọng nhất là tỉnh táo để làm chủ cuộc chơi? Video này sẽ bật mí tất cả bí quyết cho bạn. Trước tiên, các bạn cần phải biết rằng là rượu bia khi vào cơ thể của chúng ta sẽ được hấp thu như thế nào. Khi rượu tới dạ dày thì sẽ được hấp thu 20%, sau đó qua dạ dày tới ruột non sẽ được hấp thu 80%. Rồi sau đó rượu bia sẽ được vận chuyển tới gan để gan tổng hợp và chuyển hóa thành các chất không độc. Nhưng khả năng gan tổng hợp lại có giới hạn và chỉ tổng hợp một lượng rượu bia nhất định. Do đó khi chúng ta uống nhiều quá, vượt quá giới hạn chuyển hóa của gan thì rượu bia nó sẽ đi vào máu và đi tới não của chúng ta và gây nên tình trạng say. Tùy vào khả năng thích nghi của mọi người thì say có thể đến nhanh hoặc đến chậm. Để mà làm chủ cuộc chơi, kiểm soát bản thân bạn trên bàn nhậu, hay là quyết định là bạn có nên tiếp tục uống hay là dừng lại, và đặc biệt hơn là tránh mất hình ảnh của mình trong các bữa tiệc quan trọng, thì các bạn nên biết là khi say chúng ta thường trải qua bao nhiêu giai đoạn. Khi mà rượu bia tác động lên não của chúng ta đó thì gây nên cảm giác say. Một người khi say thường trải qua 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là giai đoạn kích thích. Lúc này bạn cảm giác tự tin, vui vẻ, nói nhiều. Giai đoạn này rất là quan trọng. Đây là một cái trạng thái mà lý tưởng nhất để bạn tận hưởng cuộc nhậu, không lo gây hậu quả và cũng không lo mất hình ảnh. Bạn hãy giữ trạng thái này càng lâu càng tốt để tạo hình ảnh tốt trên bàn nhậu nhé. Nếu mà các bạn tiếp tục uống nhiều hơn nữa thì các bạn sẽ bước vào giai đoạn số 2. Đó chính là giai đoạn ức chế. Lúc này bạn sẽ thấy mình mất tập trung này, lú lẫn này và giảm khả năng tự kiềm chế, thích giao du với người khác. Đây cũng là lý do tại sao chúng ta thường thân thiết khi nhậu, cho dù là tới đâu cũng vẫn thân thiết vô cùng. Và trong giai đoạn này thì các bạn thường hay dễ bị dụ nhất, thường dễ đưa ra lời hứa nhất, cũng dễ tào lao và dễ bị ăn đập nhất. Ở một số người giai đoạn này còn trở nên hung hãn và gây go nhau. Tôi khuyên nếu các bạn mà tới giai đoạn này rồi đó thì các bạn hãy ngưng ngay lập tức hoặc là nghỉ số, hoặc là các bạn uống nhanh để chuyển sang giai đoạn số 3 luôn. Nếu các bạn tiếp tục uống nữa thì các bạn sẽ đến giai đoạn số 3, cũng là giai đoạn cuối cùng. Thì các bạn sẽ cảm giác là mình buồn ngủ này, đi đứng loạn choạng này và cảm giác lạnh. Nếu mà các bạn tiếp tục uống nữa đó thì cơ thể bạn có thể rơi vào hôn mê, thậm chí là gây ngưng thở, ngưng tim và dẫn đến tử vong. Nếu các bạn đã có cảm giác mà buồn ngủ rồi, tôi khuyên các bạn nên nghỉ để đi ngủ. Như vậy chúng ta đã biết là rượu bia khi vào cơ thể thì hấp thu như thế nào, và khi say thì các bạn thường trải qua những giai đoạn nào. Vậy làm thế nào để uống rượu bia lâu say, làm chủ cuộc chơi và kiểm soát bản thân trên bàn nhậu? Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn 6 bí quyết để uống rượu bia lâu say và làm chủ bản thân trên bàn nhậu. Bí quyết thứ nhất là các bạn hãy chuẩn bị trước bữa nhậu thật là tốt. Các bạn ăn và uống đủ nước, không để bụng đói trước khi đi nhậu. Nếu bạn để bụng đói thì cơ thể bạn sẽ hấp thụ rượu bia một cách nhanh chóng và dẫn đến tình trạng say số. Bạn ăn gì cũng được, tốt nhất là các bạn nên ăn những thức ăn lỏng có nhiều chất xơ như là cháo này, trái cây này, rau này, và đặc biệt là phải uống đủ nước trước 30 phút rồi các bạn đi nhậu. Tránh ăn các thức ăn mà mặn, cay. Điều này sẽ làm cho các bạn khát nước và cơ thể bạn hấp thụ rượu bia một cách nhanh hơn. Bí quyết số 2 là các bạn trong bữa nhậu các bạn phải biết làm loại cái rượu bia
mà mình uống, bằng cách là nếu các bạn uống rượu thì các bạn hãy uống 1 ly rượu hay là 1 ngụm rượu thì 2 ngụm nước. Còn bia thì sao? Bia thì các bạn hãy bỏ đá nhiều vô. Điều này sẽ làm loạn nồng độ cồn trong bia rượu và giảm hấp thu và tăng thời gian đào thải, giúp bạn lâu say hơn. Cái bí quyết số 3 là các bạn phải biết lựa chọn đồ ăn trên bàn nhậu. Thì các bạn hãy ăn những thức ăn có nhiều nước như là súp, lẩu hay là trái cây bọng nước như là dưa hấu, cam, quýt, nho. Điều này sẽ làm cản trở việc hấp thu rượu bia và làm loạn nồng độ rượu bia, giúp bạn lâu say hơn. 3 bí quyết còn lại giúp bạn uống rượu bia lâu say hơn và làm chủ cuộc chơi, kiểm soát bản thân mình trên bàn nhậu. Đó là bí quyết số 4, là nếu mà các bạn uống rượu bia đến giai đoạn số 1, tức là giai đoạn hưng phấn, nói nhiều, vui vẻ, thì các bạn hãy giữ trạng thái này càng lâu càng tốt nhé. Lúc này thì không có ai biết bạn say cả. Bạn có thể giữ trạng thái này bằng cách là các bạn uống ít lại, uống nhiều nước vô, ăn nhiều trái cây, nhiều canh vô để bạn đi tiểu, tăng đào thải rượu bia. Thậm chí là các bạn có thể móc họng. Rồi bí quyết số 5 là đặc biệt là lưu ý đối với những người mà không muốn mất hình tượng mình trên bàn nhậu. Đó là các bạn đã uống đến giai đoạn số 2 của cơn say, đó chính là giai đoạn mất kiềm chế. Các bạn mất tập trung và trở nên lố lăng, nói năng lung tung, thậm chí trở nên hung hãn. Tôi khuyên các bạn nếu mà đến giai đoạn này rồi thì các bạn hãy xin nghỉ luôn để khỏi gây tác hại sau này. Và bí quyết số 6 là liên quan đến cơ chế thích nghi với rượu bia, tức là chúng ta luyện đô đó. Cái này tôi không khuyến cáo nhé các bạn. Đó là 6 cách để giúp bạn làm chủ cuộc chơi, giữ hình ảnh bản thân và lâu say hơn trên cái bàn nhậu. Và một điều đặc biệt quan trọng nữa các bạn cần phải nắm là các bạn phải nhận biết sớm khi nào mình bị ngộ độc rượu bia hay là bạn mình bị ngộ độc rượu bia. Thì dấu hiệu nhận biết sớm ngộ độc rượu bia thì gồm có 4 dấu hiệu sau, các bạn nhớ nhé. Thứ nhất là các bạn cảm thấy lạnh này, buồn nôn, nôn ói và chóng mặt ngay sau khi uống rượu bia. Số 2 là các bạn cảm thấy da tái nhợt và cảm giác rất là lạnh, run. Số 3 là có thể là bạn có thể ngắt và hôn mê sau khi uống rượu. Số 4 là cực kỳ nguy hiểm, đó chính là các bạn thở chậm hoặc cảm giác bạn mình thở chậm, bệnh nhân thở chậm. Nếu mà có 4 dấu hiệu này thì các bạn đang bị ngộ độc rượu bia đó. Lúc này thì các bạn hãy gọi cấp cứu hoặc đến bệnh viện gần nhất để người ta cấp cứu cho bạn ngay nhé. Vậy chúng ta đã biết được dấu hiệu nhận biết sớm ngộ độc. Vậy thì làm như thế nào để chúng ta phòng ngừa để tránh ngộ độc rượu bia? Thì các bạn hãy lưu ý 6 cách sau nhé. Thứ nhất là các bạn phải uống rượu bia rõ nguồn gốc. Số 2 là các bạn hạn chế hoặc không uống các rượu ngâm từ động vật. Số 3 là các bạn không nên uống rượu mà có nồng độ cồn quá cao hoặc là sản xuất bằng phương pháp công nghiệp. Số 4 là các bạn không nên uống rượu bia mà pha với các chất kích thích khác như là bò húc hay là nước ngọt. Số 5 là các bạn hãy lưu ý là rượu càng trong càng thơm thì khả năng ngộ độc càng cao. Và số 6 là tránh uống rượu bia khi các bạn đang sử dụng thuốc tây hoặc các bạn đang mắc các bệnh như là tăng huyết áp, đái tháo đường, bệnh gan. Đây là những lưu ý rất là cần thiết để bạn tránh ngộ độc rượu bia, tránh các hậu quả có thể xảy ra. Và cuối cùng là tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cách để nhanh tỉnh và đỡ đau đầu sau cơn say. Để biết được điều này, các bạn phải biết là rượu bia khi vào cơ thể của chúng ta sẽ được đào thải qua 3 con đường chính.
đó chính là đường nước tiểu, toát mồ hôi và hơi thở. Dựa trên cơ chế này, các bạn thực hiện các cách sau. Thứ nhất là các bạn bổ sung đầy đủ nước. Các bạn hãy uống thật là nhiều nước trong khi nhậu và sau khi thức dậy. Đảm bảo 2 đến 3 lít nước trên một ngày, thậm chí nhiều hơn. Các bạn có thể uống thêm nước trái cây, nước dừa tươi. Nếu các bạn uống không được thì các bạn hãy đi truyền nước. Số 2 là các bạn ăn những thức ăn lỏng, dễ tiêu hóa, và có thể các bạn bỏ thêm gừng hoặc tiêu để tăng quá trình toát mồ hôi và đi tiểu, giúp cơ thể đào thải cồn một cách nhanh hơn, tốt hơn. Cái số 3 là các bạn phải ngủ đủ giấc và hoạt động một cách nhẹ nhàng và hơi thở càng thư thái để các bạn đào thải một cách rượu bia tốt nhất. Các bạn hãy lưu ý rằng là trên thị trường hiện nay không có thuốc giải độc rượu bia nào, các bạn để ý nhé, để khỏi bị lừa. Nhớ nhé các bác, nhậu là vui nhưng sức khỏe và hình ảnh mình trên bàn nhậu mới là quan trọng. Hãy là một người thông minh để cuộc nhậu trở nên an toàn và ý nghĩa. Nếu bạn thấy video này hữu ích thì các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến những người đang cần. Tôi xin cảm ơn và xin kính chúc các bạn một ngày an lành và hạnh phúc.